Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ống Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 20 với tựa đề Lựa Chọn Võ Kỹ. Xin mời các bạn lắng nghe. Đừng nhắc chuyện đó nữa, sau này có thời gian rảnh giao lưu nhiều hơn. Nhất định. Đúng rồi, ngươi phải cẩn thận với Trương Hạo Nhiên. Hắn mặc dù không làm được gì được ta, nhưng nói không chừng sẽ tìm ngươi gây chuyện. Cẩn thận vẫn hơn. Diệp Trần gật gật đầu, hướng ánh mắt về phía Trương Hạo Nhiên. Trương Hạo Nhiên sắc mặt rất khó coi, lần này coi như một cú ngã lớn, không những không thể hiện tốt trước mặt Ngô Tông Minh, mà ngay cả lời hứa với Đường Ca cũng không thực hiện được. May mà có Thôn Du Bộ nên may mắn giành vị trí thứ nhất, bằng không chắc chắn thổ huyết mà chết. Diệp Trần chẳng buồn quan tâm đến Trương Hạo Nhiên, có nhân cấp cao giai công pháp, hắn tin rằng trong một thời gian ngắn sẽ nâng thực lực lên một bậc. Nếu như cho hắn thêm vài tháng nữa, đợi nội khí tu luyện đến tầng thứ 7 hoặc thứ 8, công pháp tu luyện đến cảnh giới cao nhất, chính diện đối kháng Trương Hạo Nhiên cũng không phải không thể. Đương nhiên, hổ bào long quyền của đối phương tương đối khó đối phó, nhưng Diệp Trần cũng đâu thua kém, trên người có nhân cấp đỉnh giai kiếm pháp Cô Phong Thập Tam Kiếm. Dựa vào bộ kiếm pháp khác biệt này, Diệp Trần không có gì phải sợ. Nghỉ ngơi một tối, sáng sớm ngày thứ hai, Diệp Trần một lần nữa đến Vũ Ký Các. Trưởng lão Thủ Các trừ phần lớn đệ tử nội môn và tất cả đệ tử trọng điểm ra, đệ tử ngoại môn chỉ biết vài người, ví dụ Trương Hạo Nhiên và Ngô Tông Minh. Nhưng nói ra thì lạ, Diệp Trần vừa vào Vũ Ký Các, ông đã nhận ra luôn, mỉm cười chào đón. Diệp Trần cảm thấy kỳ quái, nhưng vẫn lễ phép nói: "Chào trưởng lão." Thủ tọa trưởng lão gật gật đầu, dùng thân phận trưởng lão nói: "Vũ kỹ quá nhiều cũng không phải việc tốt. Có câu tham thì thâm, chắc ngươi hiểu ý ta chứ." Sao Diệp Trần không biết đối phương có ý gì, lộ ra một tia cười khổ. "Trưởng lão, đệ tử lên tầng 2, đây là lệnh bài." Nói xong đưa lệnh bài cho đối phương. "Lệnh bài? Cái gì? Thí luyện một nhân cảnh, ngươi giành vị trí thứ 3 sao?" Trưởng lão Thủ Các mặt đầy kinh ngạc, không khỏi lên tiếng nói: "Vâng." Trưởng lão Thủ Các chần chừ nói: "Ngươi thực sự luyện thành công Cô Phong Thập Tam Kiếm rồi sao?" Diệp Trần gật đầu thừa nhận. Trưởng lão Thủ Các vẫn có chút không tin, nhưng không thể không tin, chỉ là dùng một môn Cô Phong Thập Tam Kiếm không trọn vẹn mà có thể giành được vị trí thứ 3, có phải đơn giản quá không? Dù sao tu vi đối phương mới luyện khí cảnh tầng thứ 6 trung kỳ. Mặc dù thân là trưởng lão Thủ Các, nhưng ông cũng không tiện hỏi nhiều, nhắc nhở: "Có thể lên tầng 2 đều là đệ tử nội môn và đệ tử trọng điểm. Đối diện với một đệ tử ngoại môn như ngươi, hoặc ít hoặc nhiều sẽ biểu lộ ngạo khí, nhớ đừng có chọc giận họ. Còn nữa, ngươi không phải đệ tử nội môn chính thức, trong vòng một khắc nhất định phải xuống, cho nên mau mau lựa chọn bí tịch." "Đệ tử biết rồi." Diệp Trần hiểu đạo lý này. Đệ tử nội môn và đệ tử ngoại môn mặc dù đều là đệ tử, nhưng địa vị thì không giống nhau. Phát sinh xung đột với một đệ tử nội môn, chịu thiệt chỉ là bản thân. Lựa chọn bí tịch trong vòng một khắc là để phòng trừ đệ tử ngoại môn lén học thuộc những bí tịch khác. Lối lên nằm ở góc sâu bên trái, Diệp Trần thần sắc tự nhiên đi qua. Vừa lên lầu, Diệp Trần liền cảm thấy vô số áp lực ập đến, ngước mắt nhìn, cả tầng 2 có khoảng 10 mấy người. Có người đang chăm chú đọc bí tịch, có người thì thầm trò chuyện, có người cầm mấy quyển bí tịch đang cố so sánh.
Những người này tuổi tác đều không quá 20, người nhỏ nhất xấp xỉ Diệp Trần. Toàn bộ lưu lộ ra khí chất thâm bất khả trắc, họ là đệ tử nội môn. Người ở gần Diệp Trần nhất ngoái nhìn theo quán tính, mặt hiện ra một tia nghi hoặc nhàn nhạt, sau đó lập tức nghĩ ra điều gì lẩm bẩm nói: quên mất, hôm qua là cuộc thi luyện mộc nhân cảnh, người này có lẽ là Thập Cường. Lẩm bẩm xong, hắn lại hướng sự chú ý của mình lên quyển bí tịch, không để ý đến Diệp Trần nữa. Tiến lên trước mấy bước, Diệp Trần quan sát bốn phía, phát hiện bố trí cũng không khác gì tầng 1, nhưng cổ điện đại khí hơn, giá sách cũng không phải làm bằng vật liệu bình thường, mà là gỗ đàn hương có giá ngàn lạng vàng. Số gỗ đàn hương này tỏa ra mùi thơm nồng đậm, rất có hiệu quả tâm an định hồn. Giá sách phân thành 5 tầng, 3 tầng bên dưới để nhân cấp cao giai bí tịch, 2 tầng bên trên là nhân cấp đỉnh giai bí tịch. Mỗi tầng 5 cuốn, nhiều nhất không quá 7 cuốn. Bên hông mỗi giá sách đều có đề tên, ví dụ loại tu luyện công pháp, loại phụ trợ công pháp, loại vũ khí thân pháp, loại võ kỹ công kích, loại võ kỹ phòng ngự, vân vân. Việc không nên chậm chế, Diệp Trần chỉ có một khắc thời gian để lựa chọn. Đầu tiên đến khu vực võ kỹ bí điển, Diệp Trần tiện tay cầm một quyển, lật xem tên sách, sau đó bỏ xuống, cầm một cuốn khác lên, lại đặt xuống. Mấy chục cuốn lên tay, chính thức chỉ có 9 cuốn là vừa mắt, theo thứ tự là Liệt Hỏa Quyền võ kỹ công kích, Thốn Du Bộ võ kỹ thân pháp, Nguyên Khí Kình võ kỹ phòng ngự, Bát Bộ Cản Thiền thân pháp công kỹ, Vô Tướng Phản Kích võ kỹ phòng ngự công kích, Kim Nhãn Công võ kỹ thân pháp, Tứ Phân Ngũ Liệt Quyền võ kỹ công kích, Bạt Kiếm Thuật võ kỹ công kích, Khô Mộc Ấn võ kỹ công kích. 9 loại võ kỹ này có thể không phải là những võ kỹ nhân cấp cao giai tốt nhất, nhưng tuyệt đối là võ kỹ thích hợp Diệp Trần nhất, cho nên hắn có chút động lòng. Liệt Hỏa Quyền là võ kỹ mà Ngô Tông Minh chủ yếu tu luyện, uy lực đương nhiên không cần phải nói, lúc đại thành có thể tự sinh hỏa kình, cho đối phương một đòn chí mạng. Thốn Du Bộ là bộ pháp mà Trương Hạo Nhiên tu luyện, tiến lùi chỉ trong gang tấc, rất đáng sợ và thực dụng. Bát Bộ Cản Thiền chủ yếu là bạo phát lực trong vòng 8 bước, đủ để nâng tốc độ lên 105 phần, thậm chí nhiều hơn, là lựa chọn hàng đầu trong lúc truy sát kẻ địch. Nguyên Khí Kình có chút huyền ảo, cần dùng nội khí phụ trợ, tu luyện ra một loại nguyên khí đặc thù. Loại nguyên khí này giống như nội khí, thường ngày tồn trữ trong cơ thể, lúc đối diện với kẻ thù tự động hiện hóa, phòng hộ tự thân, nhưng dùng một phần, bớt một phần, cần liên tục bổ sung. Đối diện với 4 loại công pháp tuyệt luân, nếu như không có lựa chọn khác, Diệp Trần khẳng định lựa chọn một trong 4 thứ, nhưng còn 5 loại sau, Diệp Trần không thể từ bỏ chúng. Vô Tướng Phản Kích nói là võ kỹ phòng ngự, kỳ thực lại là võ kỹ công kích, chú trọng phát sau đến trước, liễu trước tiên cơ, lấy bị động khắc kỹ, dùng phòng ngự phản kích, địch cường ta cường, địch yếu ta yếu, địch bất động ta bất động, vô cùng khó nhằn. Tu luyện hữu thành chỉ dựa vào mình, nó là có chỗ đứng. Kim Nhãn Công là một môn khinh công, bước chân người học thành không cần phải nói,
đạt đến đại thành có thể lăng không hư bộ hơn 100 mét, thân nhẹ như yến thảo thượng phi. Lúc nhìn thấy phần giới thiệu của tứ phân ngũ liệt trưởng, Diệp Trần không khỏi kinh hô một tiếng. Môn võ kỹ này cương mãnh bá đạo, căn bản không tồn tại trong cương có nhu, một quyền đánh đến mục tiêu chắc chắn chia 5 xẻ 7, có thể nói đạt đến cương cực trí và cũng cực đoan. Các bạn vừa nghe xong tập 20 truyện Kiếm Đạo Độc Tôn với tựa đề Lựa chọn võ kỹ. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 21 với tựa đề Nội môn va chạm ngoại môn. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.